Chào mọi người, mình là Liêm ở LS Realty đây. Hôm nay mình có hẹn đi coi 3 căn nhà mà khách mình muốn tìm mua để làm Airbnb. Hôm nay mình đang đứng tại địa chỉ nhà là 2408 Via Barcelona ở thành phố Carrington, zip code là 75006. Thì từ ngoài chạy vô mình thấy là cái khu này nó rất là gần đường George Bush. Từ đây chạy ra George Bush chỉ có khoảng chừng 5-7 phút thôi. Và nó cũng rất là gần sân bay, tại vì một trong những cái tiêu chí chính của cái người khách hàng của mình là họ muốn mua nhà có hồ bơi để làm dạng Airbnb mà luxury, và họ muốn mua gần khu vực sân bay để mà tiện cho khách đi đến. Ở khu này thì mình thấy là một cái khu bình dân của Carrington, nhưng mà nhìn cũng rất là sạch sẽ. Các bạn có thấy là giờ này đang là khoảng chừng 2-3 giờ trưa ngày thứ sáu cuối tuần rồi, cũng có một số nhiều xe đậu ở nhà, nhưng mà người ta không có đậu ở trên đường, cho nên là đường xá nó cũng rất là gọn gàng. Ở đây chỉ có 1-2 cái xe đậu trên đường thôi, còn lại là người ta đậu trên cái driveway của người ta hết. Và cái đường của cái khu này á, các bạn thấy nè, cũng rất là mới. Mặc dù là cái nhà ở đây là năm 70 mấy rồi, nhưng mà cái đường này mình nghĩ là họ cũng mới làm lại gần đây. Đường ở đây nè, không có bị nứt nẻ gì hết. Mấy cái driveway của người ta cũng không có nứt nẻ gì hết. Nhìn từ phía ngoài vô thì nhà này nhìn cũng khá là cân đối. Mình thấy có vẻ là trên listing á, người ta đã thay đồ phía trong hết rồi. Những cái cửa sổ mình thấy cũng là cửa sổ mới nè, họ thay cái cửa sổ vinyl mới luôn, nguyên một cái khung luôn, chứ không phải thay cái kiến không. Ở đây thì mình thấy dấu là lúc trước họ có đào cái chỗ này để họ sửa cái foundation. Mình không biết là họ sửa cái chỗ phần móng riêng của cái driveway ở đây thôi hay không, hay là họ đào để mà họ bỏ cọc vô, xích vô trong cái nền của cái gara. Nhưng mà ở đây có dấu nè, cái dấu này cũng khá là mới. Mà các bạn thấy là chỗ này nè, cái gara và cái driveway nó lệch lên một chút. Mình nghĩ cái này là do họ cố ý làm như vậy. Tại vì có một số nhà họ cố ý làm cái driveway và cái thềm gara nó lệch lên để mà khi người ta chạy xe ngang qua, người ta biết là người ta đã chạy ngang qua cái làn đó rồi. Chứ còn nếu mà nó bị sụp á, thì nó không có đều như vậy. Nhìn cái này nó rất là đều. Bên ngoài thì nhà này họ ốp siding nhiều, cho nên là khi mà mình đi coi ở phía ngoài mình sẽ rất là khó thấy cái phần là nó có bị nứt móng hay không. Chút xíu nữa mình vô trong nhà mình sẽ coi những cái chỗ khác. Nhưng mà máy lạnh ở đây nè, nhìn rất là mới. Máy lạnh hiệu Carrier, nhìn khá là mới. Để mình coi coi. Máy lạnh là tháng 8 của năm 2017, cũng còn khá là mới. Hàng rào ở đây họ làm cái cổng hàng rào 8 feet mà nhìn hàng rào cũng còn rất là đẹp nè. Bản thân mình thì mình không thích cái siding này lắm, nhưng mà cái siding của nhà này thì nhìn cũng còn khá là ổn. Giờ mình đi vòng qua bên kia mình coi phía ngoài trước khi mà mình đi vô trong coi cái phần nội thất. Ở đây mình thấy cỏ nhà này họ chăm sóc cũng kỹ nè. Cỏ rất là đẹp, không có một chút cỏ dại luôn, và họ cắt rất là đều. Ở đây thì họ làm cái landscape, họ làm cái phần tiểu cảnh lại, nhìn cũng rất là hay. Những cái cây bông này là họ mới làm nè. Ở đây có một cái là cái cây crepe myrtle này nó hơi gần cái mái nhà, và các bạn thấy đó là những cái cành cây nó chạm vô trong cái phần mái nhà rồi. Thì nếu mà gió lớn bão á, nó thổi cái cây nó rung rinh qua lại, nó sẽ quẹt vô, nó làm hư mòn cái mái nhà cho đó. Cho nên nếu mà những ai mà có cây cối gần nhà mà cái cành nó đụng vô cái mái nhà như vậy á, thì mình nên trim cái cây đó đi, cách ra. Theo mình nghĩ là ít nhất là khoảng 5 feet là nó ok. Nhà này thì mình thấy có vẻ móng cũng ok. Tại mình để ý mình thấy là cái phần ốp siding ở đây nó không có hở ra, và những cái chỗ có gạch đó nó cũng không có bị nứt mấy. Bên kia có một cái cổng và bên đây cũng có một cái cổng mà họ có khóa ở trong, cho nên mình không có vô được. Bây giờ mình sẽ đi vô trong nhà để mình coi, rồi một chút mình vòng ra đằng sau. Chỗ này cũng khá là yên tĩnh, mặc dù là gần đường George Bush, nhưng mà đứng trong đây không có nghe tiếng xe của cái đường highway ở ngoài. Đi vô nhà thì mình thấy là còn mùi sơn mới. Mà lúc nãy mình mới vừa gọi cho cái người agent thì họ nói là mới mấy bữa trước cái nhà này
họ bỏ xuống off market để mà họ sửa cái sàn. Tại vì hôm bữa lúc mà họ install cái sàn á, họ làm cái sàn không có đúng nên là họ phải làm lại. Mấy cái người contractor họ phải làm lại. Thì vừa bước vô cửa, phía đây là phòng khách. Thì bên trái của mình bên đây đó là phòng giặt đồ. Cái này là một cái thiết kế khá là lạ, mình rất là ít thấy. Đó, ở đây là chỗ để máy sấy nè, máy giặt nè. Họ cũng đã thay cái hộp, họ cũng đã thay cái vòi nước của máy giặt rồi, nên nhìn khá là mới. Thì cửa này chắc chắn là cửa sẽ thông ra gara. Để mình đi ra gara mình coi luôn. Ở đây mình thấy cái sàn gara nó cũng còn khá là tốt, nó không có bị nứt nẻ gì mấy, cho nên mình nghĩ là nhà này với cái móng nhà này thì không có vấn đề. Ở đây nó chỉ có một cái lằn nứt nhỏ nè, các bạn nhìn kỹ sẽ mới thấy cái lằn nứt nhỏ này là cái lằn nứt hairline, nó đi từ đây ra ngoài kia. Thì cái này chỉ là cái lằn nứt trên bề mặt thôi, cho nên thông thường nó không có ảnh hưởng gì đến mái nhà, nó không có là một cái dấu hiệu để cho mình thấy là nhà bị vấn đề về móng. Ở đây thì cái gara này á, hai bên họ không có để drywall, họ chỉ có cái khung thôi. Mình nhìn thấy nè, đây là chỉ khung thôi, họ không có ốp drywall. Có thể là nhiều khi hồi xưa có drywall nhưng mà nó cũ quá nên là thay vì họ thay thì họ tháo ra luôn. Ở trên trần thì có drywall và họ đang mết lại, nhưng mà họ sơn tới đây giữa chừng thì họ dừng. Mình không biết là tại sao lại như vậy. Cái này là bảng điện chính của nhà. Bảng điện này nhìn có vẻ như là họ đã upgrade rồi. Cái này là bảng điện 200A nè, là cái bảng điện này là họ đã upgrade cho cái nhà này rồi. Đây là máy nước nóng này xài điện, có vẻ cũng còn khá ổn. Cái gara nó hơi cũ và nó chạy xích đó, cho nên là nó hơi kêu thôi, nhưng mà vẫn không có vấn đề gì. Có một cái mà mình để ý mình thấy không thích lắm, cái sàn nhà các bạn bước vô á, ở ngoài bước vô nó lên một cái bậc, xong rồi vô đây á nó là một cái bậc ở giữa. Các bạn thấy không, từ đây bước xuống chỗ phòng máy giặt máy sấy là nó là một cái bậc. Sau đó khi mà các bạn đi qua đây đó, bước xuống vô phòng khách cũng phải để ý một chút xíu, nó là bậc đi xuống dưới đây đó. Cái sàn này là sàn vinyl, luxury vinyl plank là họ mới làm lại. Mình thấy họ cũng làm lại luôn cả cái bo, cái trim gỗ ở dưới, mà mùi sơn còn rất là mới. Chỗ này là cái lò sưởi nè, lò sưởi thì mình thấy vẫn là lò sưởi cũ, họ không có thay. Họ có sơn lại trên trần, họ sơn lại những cái beam này để nhìn cho nó hay hơn. Và cái này là có cái ceiling, cái vaulted ceiling, cho nên là chỗ phòng khách á, các bạn thấy nè, là cái chiều cao của phòng khách nó khá là cao. Ở đây có thêm một cái wet bar nhỏ nữa. Cái phòng khách này nó mở thông qua đến bên kia là không gian phòng ăn dành cho gia đình. Ở đây nhà này cái diện tích nó hơi nhỏ, cho nên là nó không có không gian phòng ăn dành cho khách, nó chỉ có không gian phòng ăn dành cho gia đình thôi. Mà ở đây có tới một cái cửa đôi để đi ra đằng sau vườn nè. Cái này là tới hai cái cửa đôi lận, nó bự hơn cái cửa bình thường nữa. Rồi thêm một dãy cửa sổ bên đó với lại cái cửa sổ bên đây, cho nên đứng ở đây các bạn thấy là giữa trưa mình đứng đây mình không có hề bật đèn ở trong nhà, nhưng mà nguyên cái chỗ này là rất là sáng, tại vì ánh sáng tự nhiên nó vô rất nhiều. Ở đây là toàn cửa kiến không. Và cái cửa bên đây thì họ thay lại mới rồi nè, cái loại này là loại vinyl, họ thay cái khung mới hoàn toàn. Và cửa sổ này cũng là cái mới, nhưng mà bên đây á là cái loại cũ. Các bạn nhìn là các bạn thấy liền, đây là cái khung nhôm. Bếp ở đây thì khá là gọn, nó như là một cái bếp trong apartment. Tại vì cũng đúng thôi, nhà nó chỉ có khoảng 1.400 mấy chục square feet, cho nên là cái bếp dạng cỡ này là đúng cái size của nhà rồi. Cái bếp nó gói gọn ở trong chỗ này, mặt đá granite là họ thay rồi. Phần cabinet thì họ sơn lại chứ họ không có thay. Cái phần cabinet này là cabinet cũ và họ sơn lại, nhưng mà mình thấy họ sơn cũng kỹ. Phần vent hood cũng mới thay, bếp này là cũng mới thay. Phần vent hood này thì không có hút ra ngoài, vent hood này chỉ là vent hood nó recirculation thôi, nó chỉ có hút lên rồi nó lọc qua cái lưới lọc rồi nó thải khí lại vô trong, chứ nó không có đẩy hơi ra ngoài. Tủ lạnh này thì là tủ lạnh cũ, mình nghĩ là họ để lại luôn.
Máy rửa chén thì họ thay cái loại máy GE mới nè. Ở cái bồn rửa chén thì mình nghĩ vẫn là loại cũ. Ở đây họ cũng có sơn lại phía dưới rồi, làm nhìn cũng gọn gàng sạch sẽ. Vậy thì là nhà này nếu mà thiết kế như vậy thì tất cả những cái phòng ngủ sẽ nằm bên kia. Bây giờ mình đi coi phòng ngủ trước khi mà mình đi ra sau sân vườn. Nhà này cái hay nhất của nó là cái sân vườn đằng sau. Chứ còn phía trong nhà thì nó cũng giống như những cái nhà mà đời năm 70 mấy khác thôi. Ra đây á, cái ceiling nó drop xuống là còn khoảng chừng 8 feet. Tại vì cái cửa khung ở đây là 6 feet cho nên tới đây là 8 feet. Ở đây là cái phòng tắm nhỏ cho hai phòng ngủ nhỏ. Phòng tắm nhỏ thì họ cũng thay cái phần mặt granite rồi nè. Nhưng mà tủ ở đây, cái cabinet thì vẫn là loại cũ thôi. Những cái đồ của phòng tắm này vẫn giữ nguyên là đồ original hết, đồ từ thời xưa hết, họ không có thay gì hết, họ chỉ có touch up lại thôi. Ở đây là họ đi khót lại nè, họ khót lại silicone để mà nhìn cho nó sạch sẽ. Nhìn chung thì cũng còn ok, vẫn còn xài được bình thường, nó chỉ có là không có hiện đại như là cái model bây giờ thôi. Bồn cầu thì mình thấy là bồn cầu cũng khá tốt nè, bồn cầu hiệu Kohler, cho nên là cũng khá là tốt. Vòng ra đây, ba phòng ngủ nó đều nằm ở hướng này hết. Bây giờ mình qua bên trái của mình là phòng ngủ chính trước đi ha. Thì bên trái của mình là phòng ngủ chính, khi mà đi vô các bạn thấy nè, nhà này nó lại có một cái dở ở đây nữa là ở đây họ lại làm cái bậc đi lên. Cái sàn nó không có thẳng mà nó lại có thêm một cái bậc đi lên. Mình thấy có một số những cái nhà cũ thời xưa họ cũng thiết kế theo kiểu này. Cái này có thể là model của năm đó. Ở đây mình thấy là cửa sổ chỗ này họ cũng thay mới hết rồi. Cái cửa sổ vinyl nhìn rất là tốt. Trần thì hơi thấp do là chỗ đó là 8 feet mà nó bị lên trên một bậc, nó mất thêm một phút nữa cho nên là cái trần đứng đây mình nhìn lên thì mình thấy cái trần phòng này hơi thấp, nhưng mà có điều là cửa sổ nó lớn á cho nên là ánh sáng tự nhiên vô nhìn nó cũng đỡ bị ngộp. Bên đây là cái closet. Ở đây có một cái closet nhỏ. Còn bên đó là phòng tắm. Thì cái phần bồn rửa mặt họ để ở ngoài. Ở đây họ thay luôn cả cái công tắc rồi. Công tắc là cảm ứng luôn. Công tắc touch này. Đó, có dimmer luôn. Nhìn cũng khá là hay. Mặt đá họ cũng thay rồi. Như tương tự như cái phòng tắm nhỏ bên kia, mặt đá thay. Cabinet thì họ sơn lại. Ở trong đây cũng tương tự giống như bên kia. Phần phòng tắm thì họ không có remodel nhiều. Ở đây họ chỉ có làm gọn gàng sạch sẽ lại thôi, chứ không có làm lại cái thành cái phòng tắm đứng. Ở đây cái gạch này vẫn là gạch loại cũ và cái bồn này vẫn là cái bồn loại cũ. Tương tự như bên kia thì họ dùng cái bồn cầu là bồn cầu Kohler nên cũng ok. Qua hai phòng ngủ cỏ coi thì mình thấy là hai phòng ngủ nhỏ này nó cũng không có gì đáng nói. Cái size của nó rất là bình thường. Chỉ có cái là cái cửa sổ này cái size bự hơn bình thường nhiều nè. Dạ là họ không có để cái màn sáo đó, cái blind, cho nên là nhìn ánh sáng vô nó nhiều. Phòng này rất là sáng. Trần thì cũng 8 feet như bình thường. Ở đây thì có cái closet. Cái size của closet này thì rất là bình thường. Nó y chang như những nhà khác, không có gì để nói. Thì mình nghĩ là phòng bên kia nó cũng tương tự giống như vậy. Bên đây thì size phòng ngủ bên đây nó bự hơn một tí, với lại nó có thêm cái bay window. Và ở đây có tới 3 cái cửa sổ lận, cho nên ánh sáng vô nhiều hơn cái phòng bên kia. Nhìn phòng này thoáng hơn nhiều, mặc dù là cũng 8 feet thôi, nhưng mà thoáng hơn cái phòng bên kia nhiều. Cái size closet thì nó cũng tương tự. Bên đây thì có một cái cửa nhỏ, mình nghĩ là chỗ để máy lạnh nè. Ok, máy lạnh ở đây nhìn cũng khá là mới. Như lúc nãy mình coi cái cục condenser ở ngoài đó, cục condenser ở ngoài là năm 2017. Nhìn nó cũng khá là mới nhưng mà không thấy cái năm. Nhưng mà máy này là cũng là loại máy tốt đó. Mà máy này là dạng máy lạnh, xài heat là xài heat pump chứ không phải là xài gas furnace giống như là những cái nhà khác. Ở đây ở Texas thì đa số mình thấy mọi người là đều xài heat mà dạng furnace, tại vì thì gas nó rẻ hơn tiền điện một chút, nhưng mà có nhiều nhà họ gắn cái máy lạnh họ dùng heat pump thì nó sẽ hay hơn.
Ở đây thì cái máy này là xài heat pump. Nhìn họ install cũng khá là kỹ, nhìn rất là đẹp. Bây giờ tới chỗ màn chính nè, là mình đi ra đằng sau vườn mình coi cái phần phía sau vườn. Cái phần phía trong nhà này thì nó không có gì đặc biệt khi mà mình cho mướn Airbnb á. Những cái nhà luxury á, họ làm Airbnb đa số là họ chú tâm vô cái phần vườn sau hơn là cái phần phía trong nhà. Thì từ trên hình mình thấy cái vườn này cũng khá là đẹp. Ở đây ra là mình thấy ở đây họ tráng bê tông mà có rải sỏi, nhìn rất là cao cấp. Và phần landscape á, họ rải đá xung quanh chỗ này hết, xung quanh nhà nè. Họ rải đá hết, họ làm cái gạch mà có đường đi. Nhìn khá là hay. Và cỏ ở đây họ chăm sóc cũng kỹ nè. Mình thấy phần hồ bơi cũng còn khá là mới. Hồ bơi này có thể coi là cái hồ bơi mà nhìn khá nhất bữa giờ trong cái nhóm nhà mà cỡ 450 ngàn mà mình đi coi. Tại vì nó khá là bự và cái hình dáng của nó rất là hợp với lại cái sân sau ở đây. Đồng thời là cái người chủ nhà ở đây họ cũng có mắt thẩm mỹ khi mà họ làm cái tiểu cảnh đó, là họ trồng ở đây là cái loại cây thông tới trên. Cho nên là nếu mà cái cây thông này các bạn trồng á, sẽ đỡ về cái phần bảo dưỡng hơn. Tại vì tới mùa á, nó sẽ ít rụng lá hơn là những cái cây khác. Ở đây có một dãy crepe model nè. Và bên kia họ trồng một dãy tre. Bên đây họ trồng một dãy hàng tre. Nhìn rất là chill. Cái sân sau này rất là đáng tiền nè. Nhìn từ đây á, lên cái phần mái nhà của nhà này thì mình thấy mái nhà cũng còn khá là tốt. Cái lớp mái nó không có bị dợn sóng và cả cái shingle nhìn nó cũng còn mới nữa. Cái lớp mái shingle nó cũng mới. Và nhà này họ cũng có làm máng xối nữa. Đây, các bạn thấy nè, chỗ này cũng có máng xối. Rồi đằng kia thì họ có làm thêm một số những cái chỗ có mái che để mà ngồi picnic. Nói chung là cái sân vườn chỗ này khá là đẹp. Sẵn tiện mình đi coi vòng vòng, mình dòm coi là ở đây có nứt cái gì trên tường hay không. Thì hiện tại thì mình chưa thấy. Ở đây có nè. Nếu các bạn nhìn kỹ thì ở đây có một cái vết nứt nhẹ. Họ có trám lại rồi. Đây nè. Từ đây nè, có một cái vết đi xuống nè. Đó, đi vòng qua bên đây. Đó, đi xuống đây. Rồi nó đi dọc xuống đây. Ở đây nó dọc ngang qua cái gạch nè. Họ có trám lại nè. Đó. Nhưng mà cái vết nứt này rất là nhẹ. Nhà này đã đời năm 70 mấy rồi, cho nên mình nghĩ là về vấn đề móng, nếu mà nó nứt như nhẹ như vậy á thì nó không có ảnh hưởng gì mấy. Mà nãy giờ mình vô phía trong nhà mình để ý những cái gáp ở trên cửa mình cũng không thấy mấy. Ở đây cũng không thấy nứt gì hết. Cái này là chỗ máy bơm và máy lọc của hồ bơi. Cái sân này rất là chill. Nếu mà mình cho mướn Airbnb dạng luxury á, mình văng thêm một tí đèn ở đây, những cái đèn mà để ngoài trời á. Rồi mình để một số những cái phao, mình thấy có nhiều người làm rồi, để phao rồi họ cho vẽ hình, giống như vẽ hình lên để chụp hình ở trên cái hàng rào hoặc là trên tường thì rất là thu hút khách. Cái này là chỗ bên cái sân bên hông. Cửa này là cửa nhìn đi vô cái bếp nè. Đây là cái chỗ mà bếp nè, ở trong nè. Mình qua đây mình cũng để coi coi là ở đây nó có vấn đề gì không. Thì theo mình thấy cái móng nhà này hồi trước họ có sửa, họ có cái dấu họ sửa ở ngoài, nhưng mà nhìn xung quanh thì lại không có cái dấu chỗ nào khác. Mà phần nứt của gạch đó thì nó rất là nhỏ, nó chỉ có như là một cái đường chỉ thôi. Và cửa trong nhà thì không thấy có bị lệch, cho nên là mình nghĩ là cái foundation của nhà này nó không có vấn đề. Nếu mà nó có bị thì nó cũng bị rất là nhẹ và người ta đã sửa rồi. Chấm điểm nhanh cho căn nhà này thì mình thấy vị trí của căn nhà này mình cho nó tầm ở 9 điểm. Tại vì nằm trong cái khu này nó hơi cũ tí xíu, nhưng mà có điều là khu này nó cũng khá là sạch sẽ và yên tĩnh. Ở đây rất là gần sân bay Lovefield. Từ đây chạy ra Lovefield chắc mình nghĩ cỡ 20 phút và nó cũng tương tự. Thời gian chạy ra ngoài sân bay DFW nó cũng khoảng chừng 20 phút. Và ở đây á, đi những cái khu vực khác, ví dụ như là các bạn đi lên Frisco, đi qua bên mé Fort Worth đi về Dallas, nó nằm ở khá là trung tâm, cho nên là chỗ này, vị trí chỗ này, ngoài cái vấn đề là cái khu vực ở đây nó hơi cũ một tí, thì
vị trí khá là đẹp. Về cái phần ngoại thất của nhà thì mình thấy là ngoại thất rất ổn. Ngoại thất của nhà này với cái tầm giá ở đây mình cho là tầm 9 điểm. Tại vì có một số cái ví dụ giống như là cái phần đường từ ngoài chạy vô trong cái khu này thì nó có đi ngang qua một cái khu đẹp và một cái khu nó cũng khá là hơi cũ, nhưng mà về phần ngoại thất ở đây thì riêng của căn nhà này thì nhìn nó rất là hài hòa. Phía trước phía sau nhà, đặc biệt là cái phần hồ bơi phía sau rất là đẹp, hàng rào họ làm cũng kỹ, phần landscape phía trước cũng đẹp. Nhưng mà cái này á, nếu mà khi mà mình làm Airbnb thì mình cũng phải chăm sóc thì nó mới được như vậy. Cái này là họ cũng chăm sóc kỹ lắm á. Phần mái nhà, máy lạnh thì cũng khá là ok. Nói chung là nhà này khi mà mình mua là mình vô mình sử dụng, mình ở được liền, chứ mình không có cần phải làm gì nữa hết. Về phần giá trị của listing này thì mình nghĩ là mình cho listing này tầm khoảng chừng 8 điểm đi. Tại vì căn này nó rất là hoàn thiện, nó không có gì để mà mình phải lo hết. Họ thay tất cả những cái mà cần thiết rồi. Mái nhà rất là đẹp, móng nhà mình thấy cũng không có vấn đề gì. Về phần cửa sổ xung quanh thì họ cũng thay hết những cái cửa sổ loại mới. Backyard phía sau, cái hồ bơi quá đẹp, mình nghĩ là còn trong perfect condition. Và cái phần landscape phía sau nhà cũng tuyệt vời. Cho nên là mình cho cái giá trị listing này 8 điểm. Tại vì nó đang list ở mức giá là 430.000. Mà có điều là nhà này nó chỉ có 1.465 square feet thôi. Xây năm 1973, 3 phòng ngủ 2 phòng tắm. Tính ra là nó tới 293 đồng một square feet, là khá là cao so với cái khu vực ở đây. Tại vì khu vực ở đây những cái nhà nhỏ như vậy thì có thể nó nằm ở tầm giá là cỡ 230, 240 cũng có. Nhưng mà sẽ hiếm có cái nhà nào mà họ sửa lại hết tất cả mọi thứ từ trên xuống dưới, mình dọn vô là mình ở, mình không có lo lắng cái vấn đề gì hết. Cho nên cũng khá là khó nói. Chỉ có điều là nếu mà các bạn mua nhà, những người mua nhà mà họ mua bằng finance, họ mua qua nhà băng á, thì căn này có khi là nhà băng họ xuống họ định giá thì sẽ không tới cái mức giá là 293 đồng một square feet.